giới thiệu về mình đi. Dạ, em quê quán Bạc Liêu, gia đình em Bạc Phước, nhà luôn thiếu bạc tiền, mẹ em bán bạc hà, cha em thì bạc nghĩa, anh em thì bạc đẻo, còn em tên là bạc phận. Nói nữa là bạc tai à. Vũng Tàu không? Dạ em biết chị. Ông đến bãi trước. Bãi trước Vũng Tàu. Đi xuống biển. Đi xuống biển. Bơi ra bãi sau. Bơi ra bãi sau. Leo lên bờ. Leo lên bờ. Đi bộ ra bãi trước. Thế xí, đi bộ ra bãi trước làm chi? Cho khu... Màu hồng người ta gọi bông gì? Cái bông hồng. Bông màu trắng bông gì? Bông cúc. Bông màu vàng bông gì? Bông mai. Bông gì thúi nhất? Bông thúi địch. Hay đó. Nghe kỹ nè, chị đặc biệt hỏi chú, đố chú. Bông gì đau nhất? Bông gì đau nhất là bông xương rồng đâm ra. Sai. Bông bụp. Sai luôn. Chứ bông gì đau nhất? Bông gân. Bông gân cái đau nhất. Tay cầm nón lá che che. Rồi. Tưởng đâu người mẫu ai về ăn xin. Cũng hay, cũng hay. Ờ. Tay cầm ống chích quơ quơ. Tay cầm ống chích quơ quơ. Tưởng đâu bác sĩ ai ngờ xì ke. Ok vậy. Ok vậy luôn. Ờ. Nghe tiếp nè. Em cầm ống chích né né được không? Là để chích bậy đó. Rồi biết rồi. Nghe tiếp nha. Ờ. Cái này khó hơn nha. Sao khó? Tay cầm mã tấu lâm le. Tay cầm mã tấu lâm le. Rồi đói đi. Tưởng đâu ăn cướp ai về ba tao. Đối với một ông thần thì 1000 năm là bao lâu? Đối với ta 1000 năm chỉ là một giây thôi. 1000 đô là bao nhiêu? 1000 đô chỉ là một xu thôi. À, cho tôi một xu. À, chờ ta một giây. Là sao? À, 1000 năm đó. Ôi xin lỗi mày. Mày lừa tao à? Cỡ mày... mày đó, tao không muốn đẻ cho tao đẻ. Tao vô từ vũ tao thở hai hơi là loài ra 10 đứa cho mày nha mày. Cái câu vừa rồi là ông biết trước rồi. Ông hên thôi. Anh ơi tối nay có rảnh đến mò hán giùm em. Chợ mày nó không điên là may lắm rồi. Gặp tao tao giết mày luôn á. Trời trên đời này tôi tưởng sao đàn bà con gái mà như vậy sao không giết mày. Con tưởng trên đời này có mình con khờ, con không ngờ là bác còn khờ hơn con. Sao mà khờ? Đó mày đọc. Trời ơi trời, y như con vợ tôi luôn á. Tự nhiên đọc xong cái quýnh ta te tua. Trong kia người ta nhắn cái gì? Nhắn cái gì? Tối nay anh rảnh qua mở hàng giùm em. Cái mở hàng động sau